here. So the four of you. Yep, these are your seats here. Please. I am with. Lynn, do we have a mic? Yeah. Mic? Trong micro, and Lâm. Yeah. Okay. So at this time, I'd like to invite our elected to have a seat. Hôm nay rất là vinh dự được tiếp đón Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam là Đại sứ Mark Napper. Xin cho một tràng pháo tay cho Đại sứ Hoa Kỳ Mark Napper. Sau đây chúng tôi cũng muốn giới thiệu hai người đại diện Little Saigon ở tại Washington DC, trong đó có ông Lou Correa, và bà Michelle Steele. Xin mời. Tôi cũng muốn ghi nhận có sự hiện diện từ Sacramento của thượng nghị sĩ tiểu bang mình, cô Janet Nguyễn, và cũng có từ đại diện từ thành phố Fountain Valley, anh Ted Bùi. Mình cũng có của thành phố City of Garden Grove là có anh Pháp Bùi. So thank you so much. This is a very special honor for Advanced Beauty College. On behalf of Lynn, myself, Thẩm Nguyễn, as second-generation multi-generation family business owners of Advanced Beauty College here in Little Saigon, Orange County. Without further ado, we'd like to turn your attention to the screen, a few words about Advanced Beauty College and the late passing of our father who founded Advanced Beauty College. Mr. Speaker, I rise today to honor the life and legacy of beloved member of the Orange County community, Mr. Minh Tam Nguyen. Minh was a lieutenant colonel in the South Vietnamese Navy, and after the war, Minh and his family sought refuge in America and made Southern California their home. Minh was a pillar for Little Saigon and the Vietnamese American community across the United States. He started Advanced Beauty College to provide for his family and encourage other Vietnamese families to become nail technicians. He was known as the godfather of manicures, and his work as an entrepreneur opened and provided for the community to those like him that left everything behind in Vietnam for a better life in America. Today, more than 40,000 students have graduated from Minh's Beauty Salon and School. And his children, Lynn and Tam, continue to carry his legacy in Orange County and all over the United States. Minh is the American dream. His story is a story of Little Saigon, entrepreneurship, and of the American melting pot. Thank you, sir, for your hard work, and Minh, may you rest in peace and your memory lives forever. Mr. Speaker. Thank you so much. Let's give a big round of applause for our Congressman Lou Correa in Washington, D.C., who did this tribute for our recent passing of our late father. At this time, we'd also like to acknowledge Congresswoman Steele, who sent our family an American flag as seen displayed on this table. Bác sĩ Thẩm Nguyễn là giám đốc của ngôi trường này đang giới thiệu This flag was flown vị khách at có Washington, mặt ngày hôm nay. D.C. And thank you so much, Congressmember Michelle Steele, for doing that for our family. Please give her a round of applause. We also got an outpouring of love from others, such as our senator in California, Janet Nguyen, who along with her colleagues in the Senate also wrote a proclamation, also honored Dad in his legacy in Sacramento, so that he is his part of history of the California history and the Vietnamese American dream. Thank you so much, Senator Nguyen. And of course, our cities, our local cities in Fountain Valley where we reside, in Garden Grove where this business and where we're sitting, also closed their recent city meetings in honor of our dad and in the Vietnamese American community, as well as honoring the nail industry in terms of what we contribute. Thank you so much for doing that. Without further ado,
I want to thank all the press and media here. There's all community leaders. We also have a very special thing that this past weekend was a very big pageant called the Nail Queen. And guess what? The winner of the Nail Queen and nail industry nationwide that just occurred at SBTN over the last 2 days is right here from Advanced Beauty College. And most of the court was made up of winners, from graduates and current students of Advanced Beauty College. Let's give them a big round of applause. Come on up here, ladies. Come on up front as we showcase you. And at this time, as they come up, we want to invite our guest of honor today, Ambassador Mark Napper. Please come join us and share a few words and remarks along with to the audience. Đại sứ Mark Napper sẽ có một vài lời phát biểu ngay tại đây. Tất nhiên lát nữa ông sẽ tới khu phố Lộc Thọ để mà có một cái họp báo với là cộng đồng người Việt ở đây. Sir, I'll have you in the middle and share a few words. So it actually rings, right? It actually gets a little bit. It's fine. It's fine now. Okay, if it starts ringing, then you step this way. It's fine. Okay. But yeah. Okay. Okay. Well, thank you so much. Thanks everybody for gathering here. Thank you, Thẩm. Thank you, Linh. Xin cảm ơn mọi người ở đây. Xin cảm ơn anh Thẩm và cô Linh. It's so great to be here with these students, Thật là elected tuyệt vời representatives. khi có mặt ở đây với các sinh viên ở đây. To learn something for me, to learn something about this pillar of Little Saigon, this pillar of the Vietnamese American community here in Orange County. Tôi học hỏi được một vài điều khi mà tới thăm Little Saigon đây. And found out all over the United States. Những người mà tốt nghiệp ở đây sẽ đi ra khắp nơi ở nước Mỹ để mà hành nghề. What this means in terms of education and advancement. Như vậy cho thấy được cái ý nghĩa của việc mà gọi là giáo dục ở đây. Your late father, my condolences on his passing. Xin chia buồn về cái sự ra đi của ông bố của anh gần đây. Not just in this community, but all over the place, including foreign students as well. Ở đây có nhận nhiều nơi, nhiều học sinh từ khắp nơi, kể cả những học sinh từ nước ngoài tới nữa. You should be commended your father and your family as well. So thank you so much for welcoming Xin cảm ơn đã có mời tôi tới đây và nghe ở đây. Cảm ơn các lời của ông đại sứ Napper. Tôi được bật mí của các bạn là biết ông cũng biết nói tiếng Việt. Ông đại sứ mình biết nói tiếng Việt và thưa với vai trò là ngày xưa tôi cũng làm chủ tịch phòng thương mại Nhật Mỹ ở Vietnamese American Chamber of Commerce. Với lại mình cũng là trong đây khi mình ra mình cũng đi mở business, mở tiệm nail vân vân, và trong lĩnh vực trade, và nhiều người ở đây là người Việt và cũng có thân nhân ở Việt Nam. Tâm cũng xin mời đại sứ nói vài lời tiếng Việt với mọi người. Thì là không dám nghĩ là có thể nói tiếng Việt Nam giỏi lắm, nhưng mà vì đã sống ở Việt Nam khoảng 3 năm có thể nói một chút. I'd like to invite Congressman Correa a few words as you are part of hosting Ambassador in Little Saigon. Chúng ta có thể nghe ông nói một chút xíu. Nói là không biết chúng ta biết nói như vậy là họ nói giọng Huế nữa. And also just very briefly, just wanted to thank brother and sister for the great job that they've done keeping the family tradition Xin going. cảm ơn hai anh em này đã giữ được cái Usually truyền thống của gia đình that's entrepreneurship. về cái thương vụ này, cái doanh nghiệp này, tạo ra doanh nghiệp, tạo ra nhiều công việc và để làm cái sự này cho thế hệ sau. Xin mời bà Michelle Steele cũng là Congress member ở đây đại diện mình. Thank you so much for inviting me. Xin cảm ơn đã mời tôi tới ngay đây hôm nay. Tôi cũng là một người ở thế hệ thứ nhất, giống như là bố mẹ của anh Tâm. Tôi không dám tới gần đây để đứng để mà được có thể so sánh với họ. Đây là một cái đất nước tốt cho nên chúng ta đều tất cả tới đây để mà đạt được cái giấc mơ Mỹ. Tôi là một cái người thế hệ thứ nhất và lại còn trở thành cái người ở trong Hạ viện của nước Mỹ. Chúng ta làm việc cật lực, chúng ta sẽ đạt được điều chúng muốn. Bố mẹ chúng tôi cũng như là bố mẹ các bạn đã thoát khỏi những cái đất nước cộng sản. This is the first time Congressman Lưu Korea and I are Vietnamese caucus that co-chairs
Đây là lần đầu tiên chúng tôi đồng cùng tới với nhau để làm việc. Actually, I took over this district mine from Congressman Korea. Lần đầu tiên tôi và ông Lưu Korea là làm việc cùng với nhau một cách rất là cật lực để mà tạo ra những cái sự kiện như thế này, những cái giấc mơ Mỹ. Có những điều gì thì quý vị cần cứ nói chuyện trực tiếp với chúng tôi, tại vì chúng tôi làm việc cho cộng đồng các bạn. Cảm ơn Tâm và Linh. Rất là chia buồn với lại cái sự mất mát của các bạn. I'm sorry that you're big loss, but you know what? You guys are actually continuing this legacy. So cảm ơn các bạn. Một chiều cùng các bạn và cũng cảm ơn các bạn. Very impressed with your Vietnamese. Tôi rất là ấn tượng với lại tiếng Việt của ông. Tôi có đâu nói được tiếng Việt đâu. Thank you so much. Thank you very much. And the last but not least, our in Sacramento, we're led by Senator Janet Nguyen, who was a council member here in the city of Sacramento. Thank you, Thẩm and Lynn, for hosting this, and I want to thank the ambassador for coming here. Ambassador, so you know, California 80% of the nail industry who are technicians. Thưa ông đại sứ, 80% and 60% in the country. Cái ngành nail là This is người one of the gốc Việt. generation where Vietnamese refugees started is in the nail industry, and the Nguyen's family has a lot to help us build that. Cái gia đình họ Nguyễn này đã tạo ra rất là nhiều đóng góp trong việc mà phát triển ngành nail ở đây. For the last 50 years. All the parents, every one of us here has had somebody in our family worked in the nail industry to allow Tất cả chúng ta ở đây đều có người trong gia đình, bố mẹ chúng ta làm trong ngành nail, liên quan tới ngành nail để có thể cho chúng ta đạt được những cái thành công cho tới ngày hôm nay. Just to see how important this industry is to the economy of Little Saigon and to the Vietnamese people nationally is so important. The other part is the nail salon industry, through their efforts and a lot of others, gave over 1 million masks and sanitizer during COVID. Họ đã tặng hàng triệu cái khẩu trang cho cái mùa Covid đó. Anh Tâm, tổ chức của họ cũng như là những người cùng làm việc với họ. They came together and united. Những cái salon họ đã ngồi lại với nhau để mà làm được cái việc đó. Họ có rất là nhiều những cái tâm tư với lại cộng đồng Việt Nam. Tôi muốn cho ông biết để mà ông cảm thấy cái điều đó. In California to help the nail industry in the last 7 years, and so this is so important to us that we have to keep that generation of the. Rất là quan trọng, chúng ta phải tiếp tục tạo điều kiện cho cái thế hệ tới như thế này có những cái điều kiện như vậy. Just say a few words in Vietnamese. Rất là hân hạnh cho Jen tới đây bữa nay gặp được ông đại sứ với lại ông bà dân biểu Michelle với lại ông dân biểu New Korea. Hai dân biểu là hai người đã giúp cho cộng đồng chúng ta rất là nhiều, và rất là sức mạnh của hai người hợp tác nhau đã giúp cho cộng đồng chúng ta ở trên quốc hội. So chúng tôi cũng xin cảm ơn hai dân biểu. And chung cái đó quý vị ở đây cái trường Advanced Beauty là một cái trường rất là quan trọng cho cộng đồng chúng ta và cho cái việc làm của tương lai của quý vị và tương lai sau đây của các vị mà ở Việt Nam qua đây qua nước Mỹ. Rồi chúng tôi mong là quý vị tiếp tục tranh đấu và tiếp tục làm việc để cho quý vị hưởng được cái tự do và cái dân chủ của nước Mỹ và để giúp cho con em của quý vị. Và một lần nữa Jen rất hân hạnh tới đây. I also said in Vietnamese, I want to thank both of you for being champions within the Vietnamese community. And throughout the years and all that you've done. Tôi vừa mới nói bằng tiếng Việt là tôi đã cảm ơn hai vị đã giúp đỡ và hỗ trợ cho cộng đồng trong suốt thời gian qua. Họ đang làm ở đây, những người có mặt ở đây đang làm cái việc là làm giàu cho cái thế hệ tương lai của cộng đồng. Một lần nữa cảm ơn sự hiện diện của đại sứ Napper, cũng các dân biểu Michelle Steele, ông Lưu Korea, cũng như là từ tiểu bang Janet Nguyen và các thành phố. Linh Bia có một cái muốn để mình có thể welcome mình nói. Okay, so before we leave, can we just have the whole class, everyone say very loudly all together,
welcome to Little Saigon, okay? We're gonna all do it together. Let's try it once. Ready? Count of three. Ready? So, welcome to Little Saigon. Yeah. 1, 2, 3. Welcome to Little Saigon! Okay, one more time. Okay, everyone look this way and then we're gonna say it one more Mọi time. người nhìn phía này, mình đếm 1, 2, 3, welcome to Little Saigon. Nhớ làm lớn mạnh lên nha. Và là to để mình rất là. On the count of 3. 1, 2, 3. Okay, any closing remarks to the students as you go continue the tour and go over to Well, I feel very warmly welcomed. Thank you so much. Cảm ơn tất cả anh chị. Ông nói rất là ngắn gọn trong cái lời kết, là tôi cảm thấy rất là được đón chào một cách nồng nhiệt. Xin cảm ơn mọi người. Đó là buổi viếng thăm rất là ngắn gọn của ông đại sứ Mỹ tại Việt Nam, ông Mark Napper, ngay tại trường Advanced Beauty College ở thành phố Garden Grove. Community in Sacramento all here today. Một lần nữa cảm ơn quý vị đã đến đồng đủ hôm nay với trường Mỹ Advanced Beauty College. Rất là vinh dự có đại sứ Mark Napper từ Hà Nội đến với mình hôm nay, và có thể là câu hỏi đầu tiên xin mời đại sứ Napper xin giới thiệu về mình một chút, tại vì đây là lần đầu tiên mọi người được gặp đại sứ. Và lần này là lần đầu tiên đến đây nhưng mà không phải là lần cuối cùng. Có dịp khác có thể đến đây vui mừng. Thank you. Well, it's really great to be here. I'm very happy to join all of you. As I said earlier, really, ABC has been a pillar of this community since your father founded it, and it's really sent such a strong message about the importance of entrepreneurship, of promoting opportunities for folks, and really your impact has been nationwide. As you think about all the graduates and how they've left and fanned out through the United States, really your impact has probably been felt in all 50 states, and so really thank you, and thanks to your family for what you've done. Thank you very much. And could you, as we heard earlier from Senator Nguyen about the Vietnamese and the nail industry impact, and we've had the honor of being Small Business of the Year with Congressman Correa when he was in the state. We serve on advisory boards in small business as well as for AAPI, Asian Americans, with Representative Hill. Could you speak more broadly in terms of the opportunities, trade, kind of high-level data, where we're at between the two countries? Everyone in this building has a touch point back to Vietnam. Everyone has a family member there. Family businesses, nail salons that are global businesses overnight because of the connectivity to Vietnam. If you could speak to that and provide us. Well, I mean, I think if you look sort of where the U.S.-Vietnam relationship is now in terms of trade, investment, the economy, Vietnam is America's 8th largest trading partner. We are Vietnam's largest export market. Increasingly, in addition to the tremendous American investment in Vietnam, we're seeing Vietnam investment here in the United States. From big companies like VinFast to smaller franchises like King Coffee, for example, and everything in between. And so I think as our two countries' relationship continues to grow, particularly in high-tech areas and innovation-driven areas, in areas that require IT, engineering skills, areas that Vietnamese Americans excel in, I think the opportunities for young people in the United States, particularly Orange County, are going to be tremendous as we think about opportunities to connect with Vietnam and the economy there, to make our two economies even more linked. And I just think small and medium-sized enterprises, of course, are the engine of economies such as the U.S., such as Vietnam, and so we continue to look for ways we can promote the efforts of SMEs, promote the efforts of educational institutions like yours that build bridges and help foster understanding, promote trust and confidence between our two peoples, our two countries, and ultimately promote prosperity for the American people, prosperity for the Vietnamese people, and peace and stability and security in the Indo-Pacific, which is, of course, the United States is a strong partner in. So thank you. Thank you, Ambassador, for sharing that. I know our dad, our late father, is smiling down at this conversation as he founded this business nearly 40 years ago, and with 50,000 graduates. Lynn and I are a proud member of the second generation who was raised here in Orange County and part of the team here, and we're looking forward to your continued leadership as well as our representatives where they're at.
At this time, if you don't mind, I'll open it up to the press and others who may have a question, if that's okay with you. Of course. Okay. Xin mời quý vị mà đang có sự hiện diện ở đây, có thể nếu mà có ai có câu hỏi để đặt cho đại sứ Naper cũng như là quý vị ngồi ở đây thì Tâm sẵn sàng, mình sẵn sàng. Xin mời anh Thép Bùi và cho biết tên luôn ạ. Thép Bùi của nghị viên thành phố PhoBolsaTV muốn đặt một số câu hỏi cho đại sứ quán ông Mr. Naper. Yep. So, on behalf of the Vietnamese citizen in PhoBolsaTV, thank you first of all for your service in 2004 to 2007 in Vietnam and Hanoi, and currently to this day. So, after so many years of experience over there, what would you have to say to the people of Vietnamese here in the United States? Well, I mean, it's been remarkable. I mean, I left Vietnam in 2007 and returned after 15 years, and people say, so what's different? And what I'll say is different is the relationship between our two countries has really evolved in many fundamental ways. I think the level of trust, the level of cooperation between our two countries remains extremely strong. We work together on issues of great consequence. But at the same time, there are areas in which we differ. There are areas in which we disagree. And this is why, for example, when President Biden was in Vietnam recently, in addition to all the great areas of cooperation, he also made sure that we raised areas of concern, which of course include issues related to human rights and religious freedom. We will always be true to our values as Americans, and we'll always ensure that we raise these issues, but in a way that's frank but also respectful. And engage in a dialogue that we hope is results-oriented, but also constructive. We've got a dialogue, human rights dialogue, coming up later this week in Washington, during which we will again discuss issues of concern that we have. Our Vietnamese counterparts will raise issues of concern that they have, and so we'll continue to deepen this relationship. But for me now, this relationship with Vietnam is of such consequence to our country, to our country's future prosperity, to our country's security, in a very dangerous part of the world. Fortunately, we in Vietnam share interests. We share very similar views about what's going on in the South China Sea, what's going on along the Mekong River. And so, as long as our interests remain aligned and as long as our goals remain very similar, I see Vietnam as being a great partner going forward for the United States. Thank you, President. Question. Anh Lân. Yeah, I'm from PhoBolsaTV, one of the station here. Tôi từ PhoBolsaTV, một trong những kênh truyền thông ngay tại quận Cam. Nhưng tôi đã có nhiều dịp đi Việt Nam để thực hiện các phóng sự về các sự kiện, mà trong đó cũng có sự có mặt của ông nữa, như là sự kiện Tổng thống Joe Biden có mặt ở Hà Nội. Câu hỏi của tôi là, trong khi quan hệ giữa hai nước càng trở nên nồng ấm hiện nay, người Mỹ gốc Việt ở đây cũng có những bất đồng như là ông vừa mới nhắc tới đó. Vậy thì ông có thể nói gì với những người Mỹ gốc Việt, những người thực sự muốn đóng góp cho đất nước, đóng góp cho mối quan hệ giữa hai nước, nhưng vẫn có sự bất đồng với chính phủ Việt Nam? Tôi biết tôi không thể cho rằng đã hiểu hết. Tôi biết rằng cảm xúc rất phức tạp. Tôi biết rằng mỗi người đều có ý kiến riêng về vấn đề này. Tôi chỉ có thể nói rằng thông qua các mối quan hệ giữa người dân với người dân, thông qua mối quan hệ giáo dục, thông qua những trao đổi đa dạng để xây dựng sự thông hiểu, để thúc đẩy sự hòa giải. Lịch sử riêng tư của gia đình tôi là cha tôi đã chiến đấu ở Việt Nam trong lực lượng thủy quân lục chiến vào năm 1966-67. Ông ấy là một trong những người đầu tiên trong đời tôi thực sự cho tôi biết về tầm quan trọng của việc thúc đẩy sự hòa giải giữa hai nước chúng ta. Vào năm 2004, khi tôi đang làm việc ở Việt Nam, ông đã sang thăm và đầu tiên thì với một sự lo lắng lớn lao. Nhưng rồi ông đã quay lại 3 lần và thực sự cảm thấy rất tốt về việc có thể quay trở lại và nhìn thấy đất nước này trong hòa bình, thịnh vượng. Như tôi đã đề cập, không phải lúc nào chúng ta cũng đồng điệu với chính phủ Việt Nam. Và đó cũng chính là lý do chúng ta cần cố gắng để thông hiểu nhau hơn nữa. If I may add a little bit, which is this issue concerned, I'm going to throw back on Little Saigon. You got to be the people raising your voices, okay? You've got Congresswoman Steele, myself, as co-chairs of the Vietnamese caucus. We co-authored a letter to President Biden for him to be delivered to him regarding his September 10th visit to Vietnam. In it, we
formally demanded that he make sure that human rights, religious freedom were issues that he would address in those meetings. And moving forward, we can't forget that. We cannot forget that human rights, religious freedom are important. I'm a Catholic, okay? And last night, we celebrated Bishop Brown's life. He went to Vietnam 27 times, okay? And I'm sure some of those visits were referencing the Catholic Church in Vietnam. But ultimately, it's up to the community. Is this important to you? A lot of you will do a lot of business with Vietnam. You will profit from Vietnam. Question is, will you continue to address and push human rights, religious freedom? And it's up to the community. And I'm very sorry to interrupt, but the members and the ambassador has to head to our next event. We're a little bit late. Okay, thank you. So we'll wrap that up at this time. If we can have final closing remarks from our ambassador as well as our representative. No, I just want to say thank you again, Thẩm and Ning, for welcoming us here, for giving us this opportunity to interact with members of your community, your students, the press. For me, my first time in a long time visiting Orange County, but as I said, it won't be my last. This has been great. Really appreciate the hospitality. Thank you so much. Thank you. And if you don't mind, we'll take a final picture here with the members in this room, with our guests here, with the guests coming up. We'll take a picture with Ambassador Napper here. Yes, thank you. Turn the TV off. Please turn the TV off. Yep, we'll turn the TV off. Ambassador Napper here, coming up. Hello. Hi. Nice to see you. Hello. Thank you. Let's see this good picture here. Right here. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. Đó là buổi gặp gỡ ngắn gọn của ông đại sứ Mark Napper ở một lần nữa ở trường Advanced Beauty College, và bây giờ thì ông sẽ ra tới khu vực Phước Lộc Thọ để mà có thể thăm một cách chính thức như là Sài Gòn, cũng như là sẽ có cuộc họp báo ở đó. Đứng đây chờ. Đây. Thank you. Yes, sir. Marmian, thank you for letting me know. Yes, sir. Thank you so much. Yeah, we're good. Thank you so much for hosting us. I really appreciate it. Fantastic. Thank you. All right, guys. Thank you. We'll see you in Vietnam soon. Yeah, I hope so. Oh, gotcha. Okay. Actually, we're